Thương hiệu thời trang Gucci không còn xa lạ với tất cả mọi người, nhưng bạn có biết cái tên Gucci được lấy theo tên của người sáng lập, ấy thế mà sau năm 1995 lại chẳng còn bất kỳ thành viên nào trong gia tộc Gucci nắm quyền ở đế chế thời trang xa xỉ này. Tất cả mọi chuyện xuất phát từ một cô gái với lòng tham vô hạn, bước chân vào gia tộc danh giá làm đủ mọi cách để tranh giành. Để biết cô gái này đã làm gì thì hãy cùng Bạch Tuyết xem phim nhé. Cô gái này tên là Pachi, con gái cưng của một ông chủ hãng xe vận tải, nơi cô cũng đang làm kế toán ở đó. Trong một lần tham dự buổi tiệc hóa trang của một người bạn, Pachi vô tình bắt gặp Mauza. Vẻ đẹp trai lãng tử và lịch lãm của Mauza đã làm cho cô nàng say nắng. Thế là sau đó, Pachi cố gắng tiếp cận, tìm cách bắt chuyện cùng tần sóng với Mauza và chủ động để lại số điện thoại, ngỏ ý muốn được hẹn hò cùng anh. Dù có phần hơi ngại ngùng và bất ngờ, nhưng Mauza đã gọi mời Pachi cùng nhau đi ăn, rồi cùng nhau chèo thuyền, và cùng trao nhau nụ hôn tình cảm. Mọi hành động của Mauza đều được một người đàn ông theo dõi từ xa, vì anh chàng xuất thân từ một gia đình vô cùng giàu có. Một ngày nọ, Mauza dẫn Pachi về ra mắt ba của anh. Sự tráng lệ của gia tộc Gucci làm Pachi có đôi chút hồi hộp. Cả ba người sau đó cùng nhau đi ăn. Sau khi biết gia đình Pachi làm về vận tải, một ngành nghề tay chân nhỏ lẻ làm cho ba của Mauza không mấy hài lòng. Vì mẹ của Mauza đã mất nên ông rất thương yêu đứa con trai của mình. Ông không muốn cậu quen nhầm những cô gái lợi dụng. Chính vì điều này mà ông luôn tỏ ra đa nghi với mọi cô gái tiếp cận Mauza. Đối với Pachi cũng không ngoại lệ. Ông nói rằng anh có thể hẹn hò, có thể du lịch, có thể mây mưa cùng Pachi, nhưng cưới thì không bao giờ, nên Mauza tỏ ra tức giận. Anh muốn cưới Pachi làm vợ và cũng không cần lấy bất kỳ tài sản nào của gia đình. Ngay trong đêm, Mauza đã thu dọn hành lý đến nhà của Pachi. Anh đến gặp trực tiếp bà mẹ của cô và cho biết anh là bạn trai của Pachi. Vì bất đồng với cha nên anh rời khỏi nhà, nhưng hiện tại vẫn còn đang đi học. Anh muốn xin được ở nhờ và có được một công việc tại đơn vị vận tải của ông. Từ một cậu công tử bột, Mauza đã vì tình yêu mà chấp nhận từ bỏ tất cả để có thể được ở bên cạnh Pachi. Anh hòa nhập với mọi người rất nhanh, còn được gần gũi với người yêu nhiều hơn nên tình cảm của anh với Pachi cũng ngày càng nồng cháy. Đám cưới cũng được diễn ra không lâu sau đó. Nhà gái đông đủ bao nhiêu thì bên phía nhà trai lại chẳng thấy một bóng người, nhưng chỉ cần cả hai cảm thấy hạnh phúc là đủ. Đám cưới của công tử gia tộc Gucci cũng được rất nhiều cánh báo chí sẵn đón. Hình ảnh của cả hai tràn ngập khắp các mặt báo. Nhà sáng lập đế chế thời trang Gucci có hai người con trai út là ba của Mauza, còn con trai lớn là người đàn ông này tên là Ando. Vì đọc được những thông tin đám cưới trên báo nên ông đã gọi đến nhà tìm Mauza và hẹn cả hai cùng tham dự tiệc mừng thọ 70 của ông ở nhà riêng. Dù chẳng muốn có liên hệ gì với gia tộc nữa, nhưng vì Pachi cứ mãi năn nỉ nên cả hai đã đến. Pachi còn được gặp thêm một thành viên của gia tộc nữa là Paulo, con trai của Ando. Nhưng anh trai này lại vô tích sự và hay ảo tưởng sức mạnh về những thiết kế của mình nên chẳng giúp ích được gì cho công việc kinh doanh của gia đình. Vì thất vọng với cậu con trai nên Ando đã chuyển sang đặt kỳ vọng ở cháu trai Mauza. Trước khi về, ông còn gửi tặng hai vợ chồng Mauza một món quà cưới. Trên xe Pachi mở ra kiểm tra, bên trong không phải là tiền, mà là hai vé máy bay đến New York. Tối đó, Pachi bật TV lên, vô tình ngay chương trình của một thầy bói tên là Piner. Bà ta nói rằng có thể đoán biết được tất cả mọi thứ. Thế là Pachi đã nhấc máy lên gọi. Đầu dây bên kia, Piner tiên đoán rằng Pachi sẽ có một thời vận tốt đẹp trong thời gian tới. Kế hoạch bước chân vào gia tộc Gucci của Pachi cũng bắt đầu từ đây. Cô giả vờ vào cửa hàng Gucci mua hàng để có cơ hội gặp ông Ando nhiều hơn. Lúc trò chuyện cùng ông, Pachi còn bịa chuyện rằng Mauza rất muốn quay trở về nhà. Anh rất đam mê công việc kinh doanh của gia đình và cần ông giúp đỡ. Đúng theo như kế hoạch, Ando sau đó đã đưa Mauza và Pachi đi tham quan trang trại chăn nuôi bò, nhà máy sản xuất túi xách từ da bò và cùng nhau trò chuyện. Ông Ando đã kể cho Mauza nghe mọi việc mà Pachi đã tâm sự với ông, khiến Mauza vô cùng bất ngờ. Nên tối đó, Pachi đã thuyết phục Mauza và báo cho anh một thông tin quan trọng, chính là cô đã có thai. Cô muốn anh vì đứa con trong bụng và cố gắng. Cả hai sau đó đã cùng nhau đến New York, cùng nhau tận hưởng và tham quan hệ thống cửa hàng Gucci tại Mỹ. Ông Ando còn tặng cho Pachi tất cả những món đồ nào mà cô thích. Trong khi đó, vì không có được sự ủng hộ của ông Ando, Paulo đã mang những thiết kế của anh đến đưa cho ba của Mauza xem, nhưng anh lại càng bị chỉ trích nhiều hơn. Ông nói anh là đồ bất tài chính hiệu. Quá bức xúc nên khi ông rời đi, Paulo đã lấy chiếc khăn do ông thiết kế mà làm ô uế trên đó. Một thời gian sau, Pachi cũng đã hạ sinh được một cô công chúa kháu khỉnh. Mauza lúc này cũng nhận được tin ba của anh đã lâm bệnh nặng nên cả hai vợ chồng đã cùng quay về. Khi biết được thông tin mình đã lên trước ông nội, mọi giận hờn trước đây giữa hai cha con cũng vì thế mà được hóa giải. Ba của Mauza cũng mất không lâu sau đó. Đám tang kết thúc cũng là lúc mà vợ chồng Mauza biết được di chúc tài sản thừa kế mà ba của anh đã để lại, bao gồm nhiều bất động sản có giá trị và 50% cổ phần của tập đoàn Gucci. Nhưng vì ông chưa ký chứng nhận thừa kế trước khi chết nên Mauza phải chịu một khoản thuế thừa kế rất lớn.
Quản gia Domenico gợi ý anh có thể bán cổ phần của mình để nộp thuế nhưng Pachi đã từ chối và nói vợ chồng cô sẽ thông báo lại sau. Bản tính của Pachi cũng bắt đầu thay đổi, cô tức giận chỉ vì thiếu một chữ ký của người quá cố mà mất đi một khoản tiền lớn. Thế là cô đến gặp Pinner để được tư vấn. Pinner nhắc nhở Pachi đừng tin tưởng bất kỳ ai, vì có người đang muốn lợi dụng sự tín nhiệm mà hãm hại cô, đừng sợ bất kỳ điều gì bởi vì cô chính là nữ hoàng. Sau khi ba mất, Mauza cũng dần tiếp quản công việc kinh doanh của gia đình. Một lần nọ, Pachi phát hiện cô người làm cũng mang giỏ sách Gucci đắt tiền. Quá vô lý nên Pachi đã tra hỏi. Theo thông tin được cung cấp, Pachi tìm đến nơi thì phát hiện cả một khu chợ bán hàng nhái Gucci với mức giá rẻ bèo. Pachi đem những chiếc giỏ pha ke này về thông báo cho Mauza và ông Ando biết, nhưng ông Ando đã biết điều này từ lâu và tỏ ra bình thản, trong khi Pachi lại cho rằng việc này sẽ ảnh hưởng rất lớn đến uy tín của Gucci. Thêm nữa, tối đó cả hai vợ chồng Mauza đã cùng tham dự show thời trang của nhãn hàng khác. Nghe các nhà thiết kế thẳng thừng chê bai Gucci đã lỗi thời nên khát khao thay đổi Gucci của Pachi ngày càng lớn. Cô đã nói với Mauza sẽ tìm cách lật đổ hai cha con Ando và Paolo ra khỏi tập đoàn. Dù cho Mauza nói rằng đó là người nhà của anh thì Pachi cũng không quan tâm. Đầu tiên, Pachi đến gặp Paolo, cô khen lấy khen để những thiết kế mà anh đã tạo ra, còn nói chuyện như thể cô đang rất đồng cảm với anh. Pachi nói dối rằng đã đến lúc Gucci cần thay máu bằng những thiết kế táo bạo của Paolo. Cô và Mauza sẽ đưa cho anh một thỏa thuận được phân phối sản phẩm dưới tên Gucci. Để mọi chuyện suôn sẻ, Pachi sau đó còn về nhà kể lại mọi việc và bảo Mauza gặp riêng Paolo thỏa thuận theo như những gì cô đã nói. Bị vợ dẫn dắt nên Mauza không mấy vui vẻ, nhưng sau đó anh cũng đến gặp Paolo. Lúc này Paolo đưa ra một xấp tài liệu liên quan đến việc trốn thuế của ông Ando mà anh đã lén thu thập được. Nó có thể giúp họ thuyết phục ba của anh đồng ý cho việc hợp tác lần này. Nhưng Mauza lại cho rằng điều này là không cần thiết vì chỉ làm cho ông Ando thêm tức giận mà thôi. Mauza còn nói sẽ tìm cách thuyết phục ông Ando. Nhưng thay vì chờ đợi, quá nôn nóng nên Paolo đã gọi điện cho ba của anh. Lời đề nghị của Paolo lại tiếp tục bị dập tắt nên anh tức giận mà đã báo cảnh sát về việc trốn thuế của ba. Paolo cứ tưởng chỉ là bị phạt hành chính nhưng vì số tiền trốn thuế quá lớn nên ba của anh đã phải ngồi tù 1 năm. Buổi trình diễn các mẫu thiết kế thời trang của Paolo cũng được diễn ra sau đó, nhưng đến giữa chương trình thì cảnh sát bất ngờ ập đến. Họ cho biết anh đã vi phạm tác quyền khi lấy thương hiệu Gucci cho buổi biểu diễn. Người làm điều này không ai khác chính là Pachi. Cô còn ngỏ ý muốn mua lại số cổ phần Gucci mà Paolo đang nắm giữ. Nhưng Paolo thà để cho Gucci sụp đổ chứ không bán cho vợ chồng cô. Quan hệ anh em của Paolo và Mauza cũng vì cô mà trở nên rạn nứt. Vì bê bối trốn thuế của Gucci mà cảnh sát sau đó cũng tìm đến nhà của vợ chồng Mauza, nên anh nhờ quản lý giúp anh tránh mặt xuống một căn nhà ở vùng ngoại ô. Pachi về nhà trông thấy mọi việc, cô tìm cách bào chữa và kéo dài thời gian, nhưng quản gia Domenico xuất hiện khuyên Pachi không nên nói thêm bất kỳ điều gì nữa. Khi chỉ còn hai người, anh còn cho biết anh đã phát hiện việc Pachi làm giả chữ ký của ba chồng trên chứng nhận thừa kế để trốn thuế. Ở vùng ngoại ô, Mauza tận hưởng những giây phút thư giãn, anh còn gặp lại người bạn gái thời cấp 3 là Paula. Paula dẫn anh đến tham dự buổi tiệc cùng hội bạn cũ. Lúc này Pachi cũng vừa đến. Trong lúc nói chuyện, Pachi luôn khoe khoang về sự giàu có nên Mauza khó chịu và lớn tiếng với cô. Tối đó, quan hệ cả hai càng trở nên căng thẳng khi Pachi cho biết cô muốn trừ khử quản gia Domenico vì chỉ có duy nhất anh ta biết chữ ký trên chứng chỉ thừa kế là giả. Nhưng Mauza nói rằng quản gia Domenico là người mà ba của anh đã tin tưởng suốt 10 năm qua và anh không muốn Pachi can dự thêm bất kỳ điều gì ở Gucci nữa. Cả hai sau đó còn không kiềm chế được cảm xúc mà dùng tay chân với nhau. Khi Pachi đã bình tĩnh, cô tìm cách làm lành lại với chồng, nhưng Mauza cho biết anh đã bảo tài xế đến đón hai mẹ con trở về nhà vào ngày mai. Anh muốn cả hai tạm thời xa nhau một thời gian. Để duy trì việc kinh doanh của gia đình, Mauza phải mua lại số cổ phần còn lại trong tay của Paolo, nhưng anh không thể trực tiếp làm điều đó, thế là Mauza đã liên hệ hợp tác cùng công ty đầu tư nước ngoài. 1 năm thấm thoát trôi qua, ông Ando cũng đến hạn được ra tù, con trai Paolo của ông cũng vẫn như ngày nào quên trước quên sau, đồ đạc trong nhà thì vô cùng bừa bộn. Paolo còn thông báo anh đã bán hết số cổ phần mà anh đang sở hữu để trả nợ. Vì cô đơn, Mauza đã rủ cô bạn gái Paula đến nhà, dù đã gần 40 mà trông cô nàng vẫn còn rất quyến rũ, thế là sau đó cả hai đã cùng làm những điều mà con tim mách bảo. Trong khi đó, Pachi đang chờ đợi sự xuất hiện của Mauza cho buổi diễn thuyết của con gái, nhưng anh lại không xuất hiện. Mauza nhờ quản gia Domenico đến và thông báo với Pachi việc anh muốn ly hôn với cô có thể sống ở căn biệt thự hiện tại và anh cũng sẽ chu cấp chi phí sinh hoạt đến khi cô có thể tự lo liệu. Ở một diễn biến khác, các nhà đầu tư hẹn ông Ando đến gặp mặt vì họ muốn mua luôn số cổ phần của ông. Họ thuyết phục cỡ nào ông cũng không đồng ý bán, Mauza bắt buộc phải ra mặt. Sau khi biết được người đứng sau mọi việc là Mauza,
Ông Ando tức giận nói anh là kẻ phản bội, bị chính người trong nhà quay lưng nên ông cũng chẳng còn gì nuối tiếc mà đã ký vào thỏa hiệp bán cổ phần của mình. Công việc kinh doanh sau đó của Gucci cũng trở nên vô cùng thuận lợi, Mauza còn mua tặng cho cô tình nhân một chiếc siêu xe đời mới. Một buổi tối, Mauza đi làm về thì gặp Pachi đang chờ anh trước nhà, cô đến cầu xin anh hãy quay lại, không phải vì cô mà hãy vì đứa con gái bé nhỏ của cả hai. Pachi còn đem theo những hình ảnh kỷ niệm của hai vợ chồng, nhưng chẳng thể thay đổi được kết quả, Mauza và Pachi hiện giờ chỉ còn là người dung ngược lối. Không thể dễ dàng từ bỏ, Pachi cùng với Piner đã tìm đến hai tên xã hội đen để xử lý Mauza. Sau những thành công gần đây, Gucci đã chiêu mộ được một nhà thiết kế tài năng là Tom Ford. Những sản phẩm thiết kế mới của anh dưới thương hiệu Gucci nhận được sự ủng hộ rất lớn trong giới thời trang, nhưng đây cũng là lúc mà Mauza nhận ra quản gia Domenico đang âm thầm liên kết với các nhà đầu tư trong công ty. Tất cả họ đều muốn đá anh ra khỏi Gucci và đề nghị mức giá 150 triệu đô cho số cổ phần Gucci mà anh đang giữ. Quá tức giận nên Mauza đã đập mạnh đĩa thức ăn xuống đất và rời đi. Lúc đó là 7 giờ 59 phút sáng ngày thứ Hai, 27 tháng 3 năm 1995. Mauza vừa đến cửa tòa nhà Gucci đã bị hai tên xã hội đen bắn nhiều phát súng chết ngay tại chỗ. Sau nhiều ngày điều tra, cảnh sát đã bắt giữ hai tên xã hội đen, kẻ chủ mưu là Pachi và đồng bọn là Piner cũng hầu tòa ngay sau đó. Pachi bị tuyên án 29 năm tù trong khi đồng bọn chịu mức án cao nhất là chung thân. Ông Ando cũng qua đời trước đó vì ung thư tuyến tiền liệt. Paolo thì nghèo đến chết ở London vào năm 1995. Gucci cũng trở thành công ty đại chúng với sự điều hành của quản gia Domenico và nhà thiết kế Tom Ford. Đến nay, Gucci vẫn được xem là một trong những thương hiệu thời trang vĩ đại nhất thế giới. Đừng quên ấn like và đăng ký để ủng hộ Bạch Tuyết ra thêm nhiều phim mới mỗi ngày nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi.